Em có nghe. Đêm đã trở về. Đêm trở về trên ngọn nguồn, trên bờ bãi, trên những lối đi mấp mô. Đêm trở về trong hương thơm của một cành hoa đã hài. Đêm trở về khi những con chim dầm mình trong giấc ngủ ngon giữa tổ. Đêm trở về trên những chân lau ngâm mình dưới dòng nước ra, trong cô phòng, trên phím đàn. Ôi những ngày vui bao giờ cũng ngắn ngủi. Và đêm, đêm của những ngày mong đợi tan nát, bao giờ cũng dai dẳng và u buồn. Có phải bóng em hiện về trong đáy cốc, nói cười như chuyện một đêm mơ? Hay chỉ có một mình anh với cơn mưa tưởng hảo?